Điểm độc đáo trong sự hợp tác giữa Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận là gì? Sự hợp tác giữa Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận cho thấy sự độc đáo về nhiều mặt. Những sự độc đáo này không chỉ thể hiện ở kỹ năng diễn xuất của họ mà còn bao gồm khả năng tương thích với vai diễn, ý thức CP và sự hiểu biết ngầm trong quá trình hợp tác. Dưới đây là bản tóm tắt chi tiết về những điều khiến sự hợp tác của họ trở nên độc đáo. 1. Kỹ năng diễn xuất xuất sắc và có tính tương thích cao với vai diễn. Kỹ năng diễn xuất trực tuyến. Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận đều là những diễn viên có năng lực cả về ngoại hình lẫn khả năng diễn xuất. Họ đã tích lũy kinh nghiệm phong phú trong sự nghiệp diễn xuất của mình và có thể nắm bắt chính xác thế giới nội tâm của nhân vật cũng như khắc họa cảm xúc và tính cách của họ một cách sống động, phù hợp với vai. Trong các tác phẩm hợp tác, chẳng hạn như Under the Broken Louis do Nhậm Gia Luân thủ vai là người sâu sắc và khôn ngoan, mọi chuyển động tinh tế đều thể hiện sự giàu có trong trái tim nhân vật, trong khi Doan Jingxia do Doan Jingxia thủ vai, Đàm Tùng Vận, ngọt ngào, dễ thương, thông minh và thông minh, mỗi nụ cười đều sưởi ấm trái tim. Diễn xuất của họ có tính nhất quán cao với các nhân vật, khiến khán giả bị thu hút sâu sắc bởi các nhân vật. 2. Ý thức CP mạnh mẽ và khả năng nhận diện khán giả cao, cảm giác CP tự nhiên, sự tương tác giữa Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận trong vở kịch rất tự nhiên và mượt mà, dù là khoảnh khắc ngọt ngào hay cốt truyện tàn bạo, khán giả đều có thể cảm nhận được cảm giác CP mạnh mẽ giữa họ. Cảm giác CP này không chỉ đến từ ngoại hình giống nhau mà còn đến từ sự hiểu biết ngầm của họ về kỹ năng diễn xuất và sự đầu tư về mặt cảm xúc. Sự công nhận của khán giả, sự hợp tác của họ trong Under the Broken đã được khán giả công nhận và yêu mến. Nhiều khán giả bày tỏ rằng họ rất cảm động trước cảm giác CP của họ và thậm chí còn mong rằng họ có thể đến với nhau ngoài đời. Mức độ công nhận cao từ khán giả này là bằng chứng rõ ràng hơn cho sự độc đáo trong sự hợp tác của họ. 3. Hợp tác là ngầm và tương tác là thú vị. Hợp tác ngầm. Trong quá trình hợp tác, Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận thể hiện mức độ hiểu biết ngầm rất cao. Dù là cảnh đối đầu trong quá trình quay phim hay tương tác trong thời gian quảng bá, họ đều có thể hợp tác ngầm và mang đến những màn trình diễn tuyệt vời cùng những tương tác thú vị cho khán giả. Tương tác thú vị, khi được phỏng vấn hay tham gia các chương trình tạp kỹ, họ thường trêu chọc, đùa giỡn với nhau, thể hiện khía cạnh chân thật và đáng yêu của mình. Sự tương tác thú vị này không chỉ giúp khán giả thấy được khía cạnh diễn viên của họ mà còn khiến tình cảm và sự quan tâm của khán giả dành cho họ ngày càng sâu sắc hơn. 4. Tác phẩm có sức ảnh hưởng lớn và danh tiếng tốt. Tác phẩm thành công. Các tác phẩm hợp tác của họ như Under the Broken đã đạt được thành công lớn sau khi được phát sóng. Không chỉ giữ được rating cao mà còn giành được danh tiếng tốt và được khán giả nhất trí khen ngợi. Thành công của những tác phẩm này là bằng chứng rõ ràng hơn cho sự độc đáo và sức mạnh của sự hợp tác giữa họ. Tiếp tục hợp tác. Do sự hợp tác thành công và được khán giả đón nhận nồng nhiệt, tin tức về lần hợp tác thứ hai sắp tới của họ cũng đã lan truyền trên thị trường. Cơ hội hợp tác tiếp tục này không chỉ phản ánh sự công nhận và kỳ vọng của thị trường đối với họ mà còn chứng minh thêm tính độc đáo và tiềm năng hợp tác của họ. Tóm lại, sự hợp tác giữa Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận cho thấy sự độc đáo về kỹ năng diễn xuất, cảm giác CP, sự hiểu biết ngầm và tầm ảnh hưởng của tác phẩm. Sự hợp tác của họ không chỉ mang lại những màn trình diễn tuyệt vời và sự thích thú về mặt hình ảnh cho khán giả mà còn tạo ra hình mẫu hợp tác cho toàn bộ ngành điện ảnh và truyền hình. Trò chơi tình yêu, mối tình hàn gắn giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân, làm sao mà vị CEO vốn luôn kiêu ngạo và lạnh lùng lại có thể dễ dàng bị một trợ lý nhỏ cướp mất trí óc như vậy? Điều này khiến người ta phải mở rộng tầm mắt, người ta không khỏi muốn tìm hiểu. Thật kỳ lạ khi nói rằng ông chủ rõ ràng là một CEO mặt tảng băng trôi đã dần thay đổi thái độ, lạnh lùng dưới sự tâng bốc và nịnh nọt của một đứa bé, thậm chí còn chủ động theo đuổi cô.
Nhìn khuôn mặt tuấn tú của Lục Nghị thỉnh thoảng lại có biểu cảm dịu dàng hiếm thấy, khiến người ta không khỏi kinh ngạc, hóa ra dưới vẻ ngoài lạnh lùng kiêu ngạo ấy lại ẩn giấu một trái tim cuồng nhiệt như vậy. Là một ông lớn, quen xa cách, Lục Nghị sao có thể chịu đựng được một trợ lý trẻ tuổi ngang ngược thách thức quyền lực của mình như vậy, chưa kể còn tích cực nhận lời khen từ đối phương, thậm chí còn tích cực trêu chọc cô hết lần này đến lần khác. Thời gian, như thể anh sợ cô sẽ rời xa anh. Tôi muốn hỏi, anh Lữ thích bộ dạng này giống một chàng trai mới yêu, luôn bất an, sợ người yêu của mình sẽ bị người khác cướp đi, nếu không cẩn thận. Lục An trưởng thành sẽ không bao giờ mềm lòng vào những thời điểm quan trọng. Một khi có người dám chạm vào đứa con nhỏ của mình, hắn sẽ lập tức nhe răng nanh ra và giáng cho trợ lý mềm mại dễ thương này một đòn nặng nề. Hình ảnh một vị tổng thống có vẻ lạnh lùng nhưng thực chất lại có trái tim mềm yếu như vậy quả thực rất tuyệt vời. Chưa kể chúng tôi, những khán giả đều bị mê hoặc, ngay cả các diễn viên trong ekip cũng bị cuốn vào sâu không thể thoát ra được. Mỗi khi Jin Sia ngọt ngào gọi ngài, tất cả chúng ta đều muốn lao vào màn hình và ôm chặt vị tổng thống lãng mạn này. Tuy nhiên, tổng thống không chỉ được lãnh đạo vào mùa hè này. Vào những thời điểm quan trọng nhất định, anh ta cũng sẽ bộc lộ bản chất thật sự của mình một cách hung dữ, mang lại chút màu sắc cho cô trợ lý nhỏ bé mềm mại và dễ thương này. Suy cho cùng, dù tôi có thích bạn đến đâu thì tôi cũng là người duy nhất có thể giả vờ lạnh lùng trước mặt bạn. Một cuộc cãi vã nhỏ như vậy không những không làm tổn hại đến mối quan hệ giữa hai người mà còn giống như vậy. Một sở thích độc đáo khiến toàn bộ cốt truyện tràn ngập bong bóng màu hồng ngọt ngào. Giống như một bình mật ong đặc, người ta không khỏi uống hết trong một ngụm, không thể dừng lại. Điều khó quên hơn là dù sau này người ta phát hiện ra hai gia đình có mâu thuẫn không thể hòa giải thì họ vẫn không ngần ngại bảo vệ nhau, dành cả cuộc đời để chuộc lỗi. Đây có phải là cái gọi là tình yêu thẩm mỹ, không? Phải nói rằng mức độ cảm xúc chân thành như vậy cũng đủ để bù đắp tất cả, ngay cả những hiệu ứng đặc biệt trong vở kịch bị phá hỏng cũng không đáng lo ngại. Ngoài ra, việc làm trợ lý nhỏ này trong mùa hè này thực sự không hề dễ dàng. Với đôi mắt to, đeo bám và kỹ năng khen ngọt ngào, cô dễ dàng hấp hồn Louis, sếp lớn trong phòng hành chính. Thật thú vị khi nói rằng hai người vốn là kẻ thù, ghét nhau, nhưng ai ngờ rằng sau một hồi hòa hợp mơ hồ thì anh Lữ cũng sẽ bị mê hoặc. Điều này giống như một con chim trống kiêu hãnh đang dang rộng đôi cánh của mình, nhưng sự quyến rũ của con chim sẻ nhỏ đã quấn chặt đôi cánh của nó, dù có khó khăn đến mấy thì cũng không thoát ra được. Trước mặt người ngoài, anh luôn tỏ ra xa cách và lạnh lùng như băng. Nhưng trước mùa hè này, anh dường như trở thành một người khác, thậm chí còn chủ động theo đuổi cô trợ lý nhỏ này, vì sợ cô sẽ rời xa anh. Kiểu quan tâm đến những cuộc cãi vã nhỏ nhặt này thực sự khiến người ta cười chê. Giống như một con đại bàng kiêu hãnh, đôi cánh của nó bị một con chim sẻ nhỏ quấn chặt, dù thế nào đi nữa cũng không thể thoát ra được. Mặc dù bề ngoài Lục sư phụ vẫn giả vờ giữ thái độ nghiêm túc, nhưng sâu thẳm trong lòng đã bị sự dễ thương của mùa hè này thu hút sâu sắc. Nhìn những biểu cảm dịu dàng mà Lục Nghị thỉnh thoảng thể hiện trước mùa hè năm nay, chúng ta không khỏi thở dài, hóa ra vị CEO mặt tảng băng trôi cũng giấu trong lòng một tình yêu nồng nàn như vậy. Tuy nhiên, dù có thích đứa nhỏ đến đâu thì anh cũng chỉ giữ thái độ giả vờ lạnh lùng trước mặt cô, vì sợ bị cô coi thường. Rốt cuộc ai đã khiến anh trở thành một chàng trai vừa mới yêu như vậy? Phải nói rằng cô trợ lý nhỏ mùa hè này quả thực rất giỏi thao túng trái tim anh Lữ. Đôi mắt to tròn ngấn nước cộng với kỹ năng khen ngợi ngọt ngào của cô quả thực chính là kẻ thù không đội trời chung của Lục Nghị. Mỗi lần cô vừa gọi ngài, vẻ ngoài lạnh lùng của anh Lữ lập tức bị đánh bại, lộ ra phần mềm yếu trong lòng. Chúng tôi, những khán giả, từ lâu đã bị mê hoặc bởi sự dễ thương của cô ấy, chẳng trách bản thân nam diễn viên cũng bị ấn tượng sâu sắc và muốn lao vào màn ảnh và ôm cô ấy một cái thật ấm áp. Tuy nhiên,
Tổng thống không chỉ được lãnh đạo bởi trợ lý của mình. Vào những thời điểm quan trọng nhất định, anh ấy cũng sẽ lấy lại vẻ ngoài tảng băng trôi, mang lại cho anh ấy một chút màu sắc trong mùa hè này. Suy cho cùng, dù có thích bạn đến mấy thì chỉ có tôi mới có thể giả vờ lạnh lùng trước mặt bạn, kiểu sở thích đánh nhau vụn vặt này chính là nét quyến rũ riêng của cặp đôi đáng yêu này. Tóm lại, đôi tình nhân Jinxie và Louis chắc chắn đã mang đến cho chúng ta một bộ phim tình cảm khó quên. Dù hiệu ứng đặc biệt trong vở kịch có chút đứt quãng nhưng những cảm xúc chân thành của họ cũng đủ bù đắp mọi thứ và khiến người ta có dư vị vô tận. Câu kinh điển cuối cùng, tôi có thể chịu đựng được anh ấy dẫm lên tôi dưới chân anh ấy, nhưng tôi không thể chịu đựng được việc anh ấy làm tổn thương bạn một chút nào.